Người ca xin chào các bạn. Và chủ đề hôm nay chúng ta sẽ nói đến cũng là một chủ đề mà người ca tin chắc rằng các bạn học về kinh tế và cũng không cần phải là học về kinh tế, mà những người mà quan tâm đến việc mua bán thì rất là yêu thích cái chủ đề này. Đó chính là chủ đề về người tiêu dùng và nhà sản xuất và người tiêu dùng, producers and consumers. Và người ca sẽ giúp cho các bạn ôn lại kỹ năng làm bài của dạng bài chọn câu trả lời thích hợp từ một cái danh sách cho trước. Choosing multiple items in a list, và làm quen với một dạng bài cũng mới, đó chính là dạng hoàn thiện bảng tóm tắt, Summary Completion. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng bắt đầu bài học thôi, và hy vọng rằng chúng ta sẽ có những giờ phút trải nghiệm thú vị. Và trước tiên thì các bạn hãy bắt đầu học từ vựng với Việt Ca và các từ vựng liên quan đến chủ đề người tiêu dùng, nhà sản xuất. Materialistic, caring more about money and possessions than anything else. Và đây chính là một tính từ thể hiện những người mà thường quan tâm đến vật chất, đến của cải nhiều hơn bất kỳ thứ khác, hay là chúng ta có thể hiểu là mang tính thực dụng. Materialism, the belief that money, possessions and physical comforts are more important than spiritual values. Và ở đây thì chúng ta có thể tạm hiểu là chủ nghĩa coi trọng vật chất. Motivation, the reason why somebody does something or behaves in a particular way. Động lực để khiến cho ai đó phải hành xử hoặc là làm một cái việc gì đó. 4. Adapt, change something in order to make it suitable for a new use or situation. Thích nghi với một cái mới hoặc là một cái sự thay đổi. Wealthy, having a lot of money. Vậy thì wealthy ở đây chính là bằng với từ rich, giàu có. Và chúng ta sẽ cùng luyện phát âm các từ này. Materialistic, materialistic, materialism, materialism, motivation, motivation, adapt, adapt, wealthy, wealthy. Và các bạn hãy đặt nó vào trong ngữ cảnh để hiểu hơn về cách dùng của nó. Và cũng đừng quên chúng ta hãy đặt câu với các từ này. Tự bản thân chúng ta đặt câu thì chúng ta sẽ nhớ lâu hơn, cũng như là chúng ta sẽ bật được ra nó trong các bài thi nói. Các bạn nhớ nhé. 1. Children today are so materialistic. 2. He is worried about the greed and materialism of modern society. 3. Most people said that pay was their main motivation for working. Species living on desert need to adapt themselves to the hot conditions. They live in a wealthy suburb of Chicago. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với những kỹ năng làm bài nghe IELTS và thực hành những kỹ năng này. Vậy các bạn có bao giờ tự băn khoăn rằng điều gì khiến cho mình thấy hạnh phúc không? Liệu tiền có mang lại hạnh phúc cho chúng ta trong cuộc sống hay không? Và người ca mời các bạn tìm hiểu về câu hỏi này, về những câu trả lời cho câu hỏi trong bài học ngày hôm nay thông qua những cái bài nghe thú vị mà chúng ta chuẩn bị nghe dưới đây. Xem là money can buy everything, có phải là như vậy không? Bài nghe đầu tiên chúng ta sẽ cùng làm một bài dạng câu hỏi trắc nghiệm. Dạng bài này khác so với những bài trắc nghiệm chúng ta đã làm trước đây một chút. Đó là các bạn có một danh sách gồm 7 đề mục và chúng ta chỉ chọn 3 đề mục được họ nhắc đến trong bài ghi âm thôi. Cách làm dạng bài này thì cũng khá giống với dạng câu hỏi trắc nghiệm thông thường ở chỗ đấy là các bạn phải đọc kỹ các lựa chọn mà họ đưa ra và gạch chân những cái từ khóa quan trọng. Và các bạn có thể quan sát những cái cụm từ mà đã được gạch chân ở trong mỗi lựa chọn ở trên màn hình. Người ca đã gợi ý cho các bạn. Và các bạn đã nhìn rõ các từ khóa được gạch chân ở đây chưa nào? Đó chính là những thông tin quan trọng mà các bạn cần phải tập trung để có thể nghe được. Tuy nhiên điểm khác ở bài này đó chính là các lựa chọn có sẵn thì không được sắp xếp theo thứ tự xuất hiện trong bài ghi âm. Vì vậy thì các bạn cần phải nhanh chóng xác định xem là họ đang nói về vấn đề gì để chúng ta có thể khoanh được câu trả lời cho chính xác, chứ không phải nhìn bằng mắt từ trên xuống dưới một cách dễ dàng như vậy đâu. Và các bạn nhớ cách loại bỏ đi những chữ cái mà các bạn đã chọn làm câu trả lời rồi, để mà không bị phân tán
khi nghe tiếp bài ghi âm cũng như là không bị khoanh nhầm hay là chọn nhầm nhé. Và bây giờ thì mời các bạn hãy cùng nghe bài ghi âm và chọn ra 3 chữ cái trong đây từ A đến G. So, how did the preparation go? I think I asked you to do the materialism survey. Yes, it was fine. Yes, okay. Perhaps you're both wondering why I gave you the survey to do. Well, similar questions have been used in research to find out how materialistic we are. Later we'll look at the survey in more detail, but first we need to discuss some related themes. Now, can one of you explain what we mean by materialism? Yes, it's about how much stuff we buy. Partly, Julie, yes. It's about how we value our ownership of things. Now, why do you think sociologists are interested in this? They want to find out what motivates us. Okay, but individual motivation is more a question for psychologists who study how our brains work. How could materialism affect society generally? Maybe it's related to happiness. Okay, go on, Ben. Well, I think materialism is a social thing. It's everywhere, and it probably affects our happiness generally and our social relationships. That's right. And sociologists have studied the connection between the objects we possess and happiness ever since we started building large shopping centres in the 1980s. I'll give you the findings of the research in a minute. In the meantime, let's hear your views. Julie, do you think materialism makes us unhappy? No, I don't. According to that survey we did, I'm quite materialistic, but I feel happy when I buy things. People might not be happy if they don't have nice things. But how long are you happy for? You get one thing and you just want more. Okay, that idea has a name. It's called adaptation theory. The theory basically suggests that we adapt quickly to what we have and we start wanting more. But it's important to have some things. We can easily say possessions are not important because, basically, we're wealthy. But possessions seem a lot more valuable when you don't have any. We all need houses, a phone, a family car, and the nicer the house, the better. Who wants to live in a bad area? That's all true, but perhaps it's not so much about the house itself as about our basic need for security or freedom. We all have basic needs, but that's not the same as wanting more and more possessions. Okay, so what does make us happy then? Chúng ta đã nghe bài ghi âm cũng như làm bài tập và bây giờ chúng ta cùng theo dõi đáp án của bài nghe này và so sánh với câu trả lời của mình nhé. Và các thông tin được thảo luận trong đoạn ghi âm sẽ là C. The meaning of materialism. F. How long researchers have studied materialism. B. Examples of important possessions. Vậy thì các bạn đã chọn đúng 3 câu trả lời không? Hy vọng là các bạn đã chọn đúng. Để giải thích tại sao chúng ta lại chọn 3 chữ cái là C, F và B làm câu trả lời cho bài nghe vừa rồi thì mời các bạn hãy cùng quan sát kỹ phần lời thoại của bài nói chuyện trên ở trên màn hình và các bạn hãy chú ý vào những câu được in đậm. Các bạn nghe thấy what we mean by materialism chính là người nói muốn đưa ra định nghĩa của từ materialism. Và sociologists have studied the connection between the objects we possess and happiness. Người nói đang đề cập tới một quá trình dài thực hiện việc nghiên cứu về materialism. Và thì hiện tại hoàn thành thể hiện rất rõ quá trình diễn ra điều này. Các bạn nhận ra không? We all need houses, a phone, a family car, and the nicer the house, the better. Các bạn nghe thấy câu liệt kê này thì đây chính là điển hình của việc liệt kê ví dụ. Và các bạn thấy các đáp án đã rõ ràng hơn chưa? Ở bài nghe đầu tiên thì các bạn đã hiểu hơn về định nghĩa của từ materialism rồi phải không nào? Và các nhà nghiên cứu tìm hiểu về thuật ngữ này, về định nghĩa này thì vì nó có liên quan đến khái niệm hạnh phúc, happiness ở trong cuộc sống. Có một khái niệm khác cũng rất là hay, rất là thú vị, đó chính là adaptation theory.
Tức là chúng ta thích nghi rất nhanh với những gì mà chúng ta có, và vì thế thì chúng ta bắt đầu muốn có nhiều hơn thế. Và một câu hỏi đặt ra đó chính là cái gì thực sự khiến cho chúng ta cảm thấy hạnh phúc? Các bạn có muốn biết câu trả lời không? Chúng ta sẽ nghe tiếp phần 2 của bài ghi âm để tự tìm ra câu trả lời cho mình nhé.